Huỳnh Công Tấn, Đỗ Hữu Phương và Trần Bá Lộc đem quân về Rạch Giá để trấn áp nghĩa quân. Khi quân Pháp hùng hổ kéo tới, do lực lượng nghĩa quân ít, không cân sức, để bảo toàn những trung trực rút về Hòn Trong rồi ra Phú Quốc. Chiều ngày 21 tháng 6 năm 1868, chị bệnh qua đời. Người thức dậy không thì nước công thơ của ông cũng hết. Quân Pháp chiếc chặt bao vây cũng đố, thánh chế này trả đất rơi nhân dân dân đảo để trừ xài địa phương. Tất cả nhân dân thì thảo cho tàn sát giả nhân, địa phương đang bị khống chế, thuốc súng không tròn, thế giặc lễ mạnh. Ông đã quyết định trả lấy sự hy sinh của bản thân mình để bảo toàn sinh hoạt của địa phương và đặc biệt. Đó là kinh phí của ông thật rất trọn vẹn. giặc Pháp những người khi bắt được ông, chúng của ông từ Rạch Giá lên Sài Gòn giam tại Thẩm Lễ. Cái việc Huỳnh Công Tấn cố gắng giúp cho ông để thực hiện chính thức là do hoặc có sự thay đổi của ông nếu cho con đi qua cái đồ nãy cái cây nó cúng trước đó nó khó cây anh thỉnh được không? Đấy là cái gì vậy? Lấy không cái cây á, bạn biết rồi mất rồi đấy chẳng không? Để làm gì? Sát ổng đại tướng quân cây cậy khổng lồ nè mọi người. Một cặp luôn nha mọi người, nhưng mà đông quá mình quay không được, mình chỉ quay có một cây thôi.
Thầy ơi, cho con hỏi thầy cái cây đàn cày này nó cao bao nhiêu mét thầy? Cây đàn cày này nó cao bao nhiêu mét? Không biết. Qua đây. Đây bằng chánh này mọi người, cái chánh điện của ông. Đây là mô hình nè mọi người. Dễ mưa quá mọi người ơi. Những 8 cho điều gì? Xin nhắc lại: 1. Đeo khẩu trang theo đúng quy định. 2. Rửa tay bằng dung dịch hoặc nước sát khuẩn. 3. Giữ khoảng cách an toàn theo hướng dẫn của các lực lượng chức năng. 4. Tay chế chạm vào các vật dụng rồi đưa lên mắt. Các bạn này mở cái đèn. 5. Khi ho hoặc hắt hơi, hãy dùng tay đến hoặc dọc để che mũi và miệng. 6. Hãy đi khám bệnh nếu bị sốt, ho, khó thở hoặc cảm ngay đến cơ quan y tế gần nhất để tư vấn khám cho điều gì. Để chúc mừng vào thành công của lễ hội truyền thống anh hùng dân tộc Nguyễn Xuân Nhật, rất mong bà con nhân dân thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo quy định. Bảy luôn.